Xin được nồng nhiệt chào đón các đồng chí lãnh đạo, quý vị đại biểu, khách quý, bà con nhân dân các dân tộc huyện Nari và du khách thập phương đã đến tham dự chương trình lễ hội truyền thống chợ tình Xuân Dương năm 2024. Và lời đầu tiên, Kiên Cường và Thanh Thúy xin được gửi tới các đồng chí lãnh đạo, quý vị đại biểu, khách quý, bà con nhân dân và toàn thể du khách lời kính chúc sức khỏe và lời chào trân trọng nhất. Kính thưa quý vị, Nari, một miền non nước, nơi hòa quyện của thiên nhiên và con người. Nhân dân các dân tộc huyện Nari luôn trân trọng, gìn giữ và bảo tồn những giá trị lịch sử, những bản sắc văn hóa đậm đà riêng có của một mảnh đất vùng cao. Đến với lễ hội văn hóa truyền thống chợ tình Xuân Dương, chúng ta sẽ được đắm say trong những câu hát ri, hát lượn, cùng tham gia vui với những trò chơi dân gian, cùng cất lên tiếng hát ngợi ca quê hương, đất nước, ca ngợi tình yêu đôi lứa, cùng nhau nâng chén rượu nồng, thưởng thức hương vị các món ăn ẩm thực của quê hương. Ngay sau đây, xin trân trọng kính mời toàn thể quý vị cùng thưởng thức chương trình nghệ thuật khai mạc lễ hội văn hóa truyền thống chợ tình Xuân Dương năm 2024 với chủ đề Nari sắc màu hội tụ do đội nghệ thuật quần chúng huyện Nari biểu diễn. Dàn dựng chương trình Thanh Thúy, Minh Quân. Chương trình có sử dụng các ca khúc Mùa Xuân xuống hội vùng cao, Nhạc và Lời, Đình Nguyên, Vấn Vương chợ tình, sáng tác Hoàng Bình. Sau đây, chương trình xin phép được bắt đầu. Có sự gặp gỡ của nhiều dòng nước thì đó sẽ là nơi hội tụ nguồn linh khí. Dòng sông Bắc Giang cùng với những dãy núi đá vôi hùng vĩ đã tạo cho mảnh đất Na Rì đẹp như một bức tranh sơn thủy hữu tình. Linh khí của trời cùng tinh hoa của đất đã kiến tạo nên một vùng đất kỳ vĩ, định danh tên gọi Na Rì. Ở phía đông bắc của tỉnh Bắc Cạn, huyện Nari có nhiều ưu thế hoạt động du lịch về nhiều mặt. Phong cảnh thiên nhiên hùng vĩ, nhiều núi non, hang động mà thiên nhiên đã ban tặng, như động Đàn Tiên được xếp hạng di tích cấp quốc gia năm 1999. Nhiều di sản văn hóa phi vật thể đã được lưu giữ như các làn điệu hát then, hát ri, hát lượn, hát báo rung và các lễ hội văn hóa truyền thống như lễ hội văn hóa truyền thống chợ tình Xuân Dương của người Nùng, lễ hội lồng tồng bản Peo xã Sơn Thành của dân tộc Tày, lễ hội cầu mùa của người Dao tại xã Đồng Xá, lễ hội xuân của người Mông xã Lương Thượng và các lễ hội văn hóa truyền thống khác trên địa bàn huyện. Thank you.
con người. Một Nari non nước giao hòa đang từng ngày đổi thay, chuyển mình mạnh mẽ, bay lên với khát vọng tương lai. Một miền quê xanh vời vợi, đầy bức tranh làng quê tươi đẹp, xây tình người, xây cảnh sắc thiên nhiên. Trời đã lên trên cao xanh thẳm núi rừng, ánh nắng lên sáng bừng khắp bản làng xa, cho hoa khoe màu quê ta sắc màu cùng nhau hát ca.
yêu quê hương mình. Hội chợ văn hóa truyền thống 25 tháng 3 xã Xuân Dương được hình thành từ năm 1895. Ngày hội chỉ diễn ra một lần trong năm nhưng thu hút được rất đông đảo khách du lịch đến từ các vùng trong huyện, trong tỉnh và các tỉnh bạn. Với các nam thanh, nữ tú, họ gặp nhau, làm quen, thăm hỏi, tỏ tình với nhau qua các câu hát si, hát lượn. Trong đó các làn điệu hát si đối đáp giao duyên của dân tộc Nùng Phản Sình là đặc trưng nhất. Với những câu hát đối đáp giao duyên, ví von, tỏ tình, lúc trầm, lúc bồng, làm say đắm lòng người. Chờ đợi em ngày này năm trước để đôi ta gặp nhau được ngỏ lời. Giờ đây hai ta mỗi người một ngả, nếu có ngỏ lời còn hợp không? Em ơi, 25 tháng 3 là ngày hội, dịp để đôi mình nhớ lại kỷ niệm xưa. Không được xê duyên nhưng vẫn là bạn, mãi nhớ ngày hẹn ước để tìm đến với ngày hội chợ văn hóa truyền thống chợ tình Xuân Dương. Chúng ta sẽ được đắm say trong các câu hát chi, hát lượn, cùng tham gia với những trò chơi dân gian, cùng cất lên tiếng hát ngợi ca quê hương đất nước, ca ngợi tình yêu đôi lứa, cùng nhau nâng chén rượu nồng, thưởng thức hương vị các món ăn ẩm thực của quê hương, trao cho nhau những kỷ niệm, những nụ cười, những lời hẹn ước, mong gặp lại nhau vào ngày hội năm sau. Về phía núi rừng, đường rộng đá treo leo. Anh qua bao nhiêu suối đèo, về đây với tình em. Anh đến với chợ tình xưa, chợ tình thương nhau đó. Gặp em người con gái cả đời anh vẫn mong chờ. Nghiêng nghiêng cả núi đồi chờ tình vui quá em ơi. Trai bên nhau hát đôi, lượn tìm nhau lưng đèo. Kia cánh tay em trắng nón, đợi chờ anh với nào. Vậy em long lanh tim biết, càng gợi bao nhiêu tình. Chờ tình nơi đây, chờ tình thật đông vui lắm đó. Lặng nghiêng đêm thâu hò hẹn, tiếng cười lạ lời, em chờ anh rượu say mất rồi. Chờ tình đã nghiêng, chờ tình của bao đôi trai gái. Đến bên nhau mùa xuân, để lại bao nhiêu mối tình.
tiếng ca núi đồi chờ tình vui quá em ơi. Gái trai bên nhau hát đôi lượn tìm nhau lưng đèo. Kia cánh tay em trắng non đợi chờ anh với nào. Vậy em long lanh tim biết càng gợi bao nhiêu tình. Ơ chờ tình nơi đây chờ tình thật đông vui lắm đây. Rượu say mất rồi chờ tình ngả nghiêng chờ tình của bao đôi trai gái đến bên nhau mùa xuân để lại bao nhiêu mối tình.